Truyền thuyết kể rằng dưới địa phủ có một nơi gọi là Hoàng Tuyền, vong hồn muốn đầu thai phải uống một bát canh Mạnh Bà Trang là nơi ở của Mạnh Bà. Tương truyền Mạnh Bà vô cùng xinh đẹp, nhưng trước mặt chúng ta lại là một bà lão tóc bạc phơ, tấm màn kéo lên lại xuất hiện ra một mỹ nữ vô cùng xinh đẹp. Bà ta có tên là Mạnh Thất, ông lão trước mặt lúc sinh thời làm nhiều chuyện tài trời nên bị đày xuống để cho bà ta ăn thịt. Mạnh Bà có một tiểu nha đầu tên là Tam Thất. Tam Thất chỉ mới 300 tuổi, lại ngờ nghịch vì bị mất một thất khiếu hay còn gọi là bảy vía. Đêm ấy, Hoàng Tuyền gió lớn, hai mẹ con đang ngồi uống canh thì một vị hòa thượng nào đó xuất hiện xin Mạnh Bà hãy cho ông ta đi qua và đến gặp Diêm Vương đòi lại một món đồ đã mất. Mạnh Bà háo sắc bay đến ve vãn nhưng không thành công. Sư tăng biếu Mạnh Thất một hạt giống của hoa bỉ ngạn xin được qua Mạnh Bà Trang tiến vào âm phủ nhưng Mạnh Thất ngay lập tức ngăn cản. Mạnh Thất biến thành hình dạng bé na khổng lồ, cả hai lao đến đánh nhau tới tấp. Bất ngờ người tu hành ấy dùng chính máu của mình để giết chết Mạnh Bà. Chỉ duy nhất máu của A-la-hán mới có thể giết được Mạnh Bà. Tam Thất còn nhỏ chỉ biết đứng nhìn mẹ của mình bị người ta giết chết. Cô bé kêu gào, khóc lóc thảm thiết, thế nhưng phút cuối cùng, Mạnh Thất kịp thời dặn con gái không được khóc và cũng không được gây thù chuốc oán với hòa thượng. Mạnh Thất thét lớn và tan biến. Tam Thất nhặt châm cài của mẹ giữ lại làm kỷ niệm. Cứ thế, thời gian thấm thoát thoi đưa đã đến lúc Tam Thất nhà ta trưởng thành nhưng cô vẫn ngáo ngơ như ngày nào. Triệu Lại là bạn thân của Tam Thất, hôm nay Triệu Lại biết cô gặp nguy hiểm nên đến cứu cô. Chớ trêu, Tam Thất lại bị uy hiếp bởi hai tên ma lưu manh, Tam Thất nhờ Triệu Lại chăm sóc hoa nếu chẳng may cô bị giết chết làm tướng quân buồn cười rồi lao đến cứu cô. Tam Thất quăng cây hoa cho Triệu Lại làm ông chụp chậu hoa mà té xuống đất. Cậu nhóc cute phô mai que từ đâu xuất hiện cười hí hi hi, trong lúc dầu sôi lửa bỏng mà nhõ Tam Thất cứ lo cái cây làm tướng quân đánh lộn cũng không được yên thân. Thằng nhóc con lúc nãy cười sợ qué mà chạy lẹ trốn xuống gầm bàn. Cuối cùng một tên cũng đã bị chém tan biến. Tên còn lại nguyện mãi là anh em nên cũng tự sát, chém đầu mình xong ông ta quên mình đã chết rồi nên không chết được nữa. Tam Thất lôi luôn người ông ta vào nấu canh uống làm mấy hồn ma đứng coi ra ma nãy giờ cũng rén không nói nên lời. Đáng lý ra, Triệu Lại và Tam Thất đã thành vợ chồng nhưng Triệu Lại vẫn còn đắn đo vì con nhõ ngu ngơ lại xấu xí này. Tam Thất thì không biết ngại là gì, lao đến khen ngực ông ta đã lớn lại còn đàn hồi làm tướng quân ngại gần chết vậy đó. Kỳ lạ Tam Thất ngửi được mùi gì đó rất ngọt rất thơm từ trên người tướng quân, cô nương tò mò tìm xung quanh, bất ngờ cầm được một miếng vải màu trắng, Tam Thất cầm mà ngửi lấy ngửi để. Tam Thất gị mạnh thì một cậu bé mặt bánh bao dễ thương xuất hiện. Vừa mới thấy cậu bé cô đã ngơ người ra khen đáng yêu, còn lè lưỡi ra định ăn luôn cậu nhóc, may mà có Triệu Lại kịp thời đến bế cậu nhóc đi. Bé con mếu máo, òa khóc vì tỷ tỷ muốn ăn cậu. Triệu Lại giải thích rồi dỗ dành cách mấy cậu bé cũng hong chịu nín, tỷ tỷ cải trang cho cái đầu tên lưu manh thành mỹ nữ rồi hát hò cho cậu nghe, cậu bé nín khóc được lát nhưng rồi lại miếu tiếp. Sư phụ đến giải thích và đón cậu quay trở về. Canh Mạnh Bà muốn thơm ngon phải cần đến 8 giọt lệ, 1 giọt lệ sống, 2 khoảng lệ già, 3 phần lệ khổ, 4 cốc lệ hối tiếc, 5 cốc lệ tương tư, 6 chén lệ bệnh tật, 7 thước lệ biệt ly. Cô chợt nhớ đến những lời mẹ đã dạy, nhưng còn một giọt lệ thứ 8 cô vẫn chưa thể khám phá ra được, cho nên canh của Tam Thất vẫn rất ghê và khó nuốt. Đã qua 12 năm, Tam Thất lúc nào cũng ngồi mơ mơ màn màn như vậy. Đang mơ mộng thì một bà thím đen xì bước vào lên giọng má thiên hạ đòi lục soát hết Mạnh Bà Trang. Đó là quận chúa Giang Đông, bạn của Tam Thất, vì mãi lo uống rượu say mềm nên mới làm loạn như vậy. Cô ta đến đây là để tìm một người sống vừa lẻn vào Hoàng Tuyền. Tam Thất cũng phụ giúp tìm kiếm, dưới gầm bàn có miếng vải màu trắng, Tam Thất lại cảm nhận được mùi hương ngọt ngào đó trước đây. Cô hất miếng trải bàn lên, ngay lập tức bị trúng tiếng sét ái tình, ngạc nhiên không nói lên lời. Đó là một tiểu ca ca cực kỳ đẹp trai lại vô cùng đáng yêu, hơn nữa lại có mùi hương ngọt ngào làm tỷ tỷ siêu lòng muốn ăn cậu ngay lập tức. Tiểu ca ca bị áp giải đi, cưa cưa dễ thương mếu máo nhờ Tam Thất giúp đỡ, nhận mình là cậu bé năm xưa tên Trường Sinh. Tam Thất nhớ lại và ngăn cản quận chúa A Hương giải đi. A Hương háo sắc muốn cưỡng trước rồi giết sau làm tiểu thịt tươi sợ hú vía xin tha mạng. Thế là Trường Sinh bị cô ta đè xuống vuốt ve làm cưa cưa ngây thơ mặt nhăn nhó chỉ biết nằm im chịu trận. Tam Thất thì thèm chảy nước miếng cầm dao đợi sẵn, nước sôi cũng đã chuẩn bị sẵn, chỉ đợi Trường Sinh lên nồi. Trường Sinh cầu xin thảm thiết, xin Tam Thất đừng ăn mình, hứa mỗi ngày đều đến chơi và đem cho cô đồ ăn ngon từ nhân gian. Đang phút kịp tính thì Triệu Lệ đến gõ cửa, Tam Thất ngu ngơ giả vờ ngây thơ vô số tội. Tam Thất ngăn cản không cho Triệu Lệ đi thì Trường Sinh bước ra nhận mình là cậu bé được cứu năm xưa. Triệu Lệ biết mình là con kỳ nhông cản mũi nên xách đít bỏ về trước. A Hương tỉnh rượu từ lúc nào thì lôi cưa cưa ra đuổi cậu từ nơi nào đến thì về nơi đó. Tam Thất không nỡ để miếng thịt tươi của mình đi, nhưng cậu ta hứa sẽ thường xuyên đến chơi kể chuyện cho Tam Thất nghe,
vẽ tranh về trần gian cho cô xem, còn giúp cô chăm sóc Hoa Bỉ Ngạn, chỉ cần không ăn cậu ta là được. Tam Thất buồn cô đơn đã lâu nay được thêm bạn làm cô hết sức vui mừng liền đồng ý ngay. Vậy là ngày nào, Trường Sinh cũng đến, vẽ rất nhiều tranh đẹp, giới thiệu món ăn ngon và tự tay làm chén chè đút cho Tam Thất ăn, ngày nào cũng phát cơm chó cho cái đầu bên cạnh ăn. Tam Thất lên cơn đau bụng quằn quại, Trường Sinh giúp đưa cô lên phòng, sốt sắng tìm thuốc nhưng Tam Thất bị đau bụng là giả vờ, bệnh sẽ khỏi nếu cô ăn được thứ cô muốn, đó chính là được ăn Trường Sinh. Trường Sinh không cam tâm nhưng cuối cùng vẫn để cho cô ăn. Tam Thất cầm bàn tay của Trường Sinh, ngậm lấy ngón tay và mút xong làm Trường Sinh chịu không nổi mà nhăn nhó. Ngủ một giấc đến tối khi tỉnh dậy, Trường Sinh đã giúp cô đưa tiễn hết số vong linh ngày hôm nay, mệt mỏi nên cậu ta lăn ra ngủ. Tam Thất đến nhìn người mình thương không chớp mắt, khoái khoái nhìn rồi cười, Trường Sinh biết Tam Thất đang nhìn rồi thức giấc. Kỳ lạ thay, Trường Sinh lại hỏi về sổ sinh tử với vẻ mặt nghiêm trọng rồi xin cô được về trước. Hôm sau Trường Sinh lại đến, giúp cô chăm sóc Hoa, tiện thể xách nước, đưa tiễn linh hồn. Người ta đang khóc nhập tâm mà nhìn thấy Tam Thất cứ ngồi mút ngón tay Trường Sinh làm hồn ma chỉ biết lắc đầu ngao ngán, đã thế lại còn ga lăng giúp cô giặt giũ, phơi đồ trông rất vui. Tưởng chừng mối quan hệ giữa họ sẽ trở nên tốt đẹp, nhưng Tam Thất nhận ra Trường Sinh mỗi ngày đến bầu bạn với cô là có chủ ý. Trường Sinh muốn giúp Tam Thất đưa tiễn vong linh để gặp lại ý trung nhân của cậu năm 11 tuổi không may bệnh nặng qua đời. Tam Thất nhìn người trong tranh vô cùng xinh đẹp, trong lòng cảm thấy vô cùng rối bời, như có tảng đá đặt nặng trong lòng vậy. Tam Thất đã thích Trường Sinh từ lúc nào không hay, mà Trường Sinh không để tâm cứ lo cho tỷ tỷ trong tranh. Nhiều ngày sau đó, Trường Sinh không đến nữa, trang điểm ăn mặc xinh đẹp để chờ cậu ta cũng không thấy cậu ta đâu. Hoa Bỉ Ngạn cũng đã nở rộ rồi, Tam Thất không màn đến công việc nữa, chỉ than thở và tương tư suốt ngày. Cô bạn A Hương đem chén canh đến để giúp cô quên đi nỗi buồn, nhưng cô nhất quyết không uống vì không thế quên tình đầu Trường Sinh. Tam Thất đau lòng rơi lệ vào chén canh, cuối cùng chén canh đã luyện xong, giọt lệ thứ 8 chính là giọt lệ đau lòng của Mạnh bà. Trường Sinh nghe tin Tam Thất bệnh nên thấp ló ở cổng bị A Hương bắt giải đến. A Hương hổ báo bảo Trường Sinh không thật lòng thì đừng làm Tam Thất đau lòng thêm nữa rồi tỷ ta thả huynh ấy đi. Tam Thất thiếu đi Trường Sinh thì suốt ngày nhốt mình trong phòng, mặt mũi xanh xao gầy gò. Trường Sinh xuất hiện trước mặt làm cô rất hạnh phúc. Trường Sinh cưa nhìn vào đôi mắt ngây thơ của tỷ tỷ dễ thương mà không nhịn được cảm xúc. Trường Sinh quyết định để tỷ tỷ ăn mình, cậu cởi bỏ y phục và động phòng với tỷ tỷ. Sau khi trải qua, Tam Thất phải lòng Trường Sinh, được Trường Sinh hứa cưới cô lại càng thêm hạnh phúc hơn, cả hai hứa hẹn sẽ mãi mãi bên nhau rồi Trường Sinh quay trở về chuẩn bị cho hôn lễ. Tam Thất ăn diện lộng lẫy, chuẩn bị tiến hành hôn lễ. Viễn tưởng lễ thành thân sẽ suôn sẻ nhưng Trường Sinh hôm nay có vẻ lạ lắm. Chàng cứ im đìm chẳng nói lấy một câu. Sổ sinh tử hiện lên không phải tên của Trường Sinh, Trường Sinh ngay lập tức biến thành cô nương trên bức tranh tên là Hoa Ngưng Tuyết, cô ta đã lừa và trộm mất sổ âm của Mạnh bà. Tam Thất không nghĩ đến sổ âm mà chỉ mãi lo nhìn đến cây châm cài trên đầu cô ta bảo là do Trường Sinh tặng làm Tam Thất đau lòng khôn xiết, hiểu ra được mọi thứ, đau lòng hơn lại là chính người cô thương lừa dối cô và cặp bồ với trà xanh. Tam Thất vì si tình mà bỏ qua hết tất cả cho người mình thương, chỉ cầu mong cho người yêu có được hạnh phúc, ngăn cản không cho A Hương truy cứu nữa. Con giáp thứ 13 đã xấu còn chảnh, gạch tên của mình trong sổ sinh tử còn muốn mang cả sổ về cho sư phụ. Hoa Ngưng Tuyết đem sổ âm đến khoe với Trường Sinh nhưng Trường Sinh tức giận vì cậu đã thương Tam Thất nhưng lại thông đồng lừa dối nàng. Sư phụ Trường Sinh chính ông ta là kẻ chủ mưu đứng sau mọi việc, ông ta thực chất chính là cha của Tam Thất, lấy mẹ Tam Thất từ năm 19 tuổi nhưng không đành lòng vì còn lưu luyến nhân gian. Ông ta mới gạch được một nửa sổ thì đổi ý bỏ mặc mẹ con Tam Thất, còn bắt mất một thất khiếu của Tam Thất làm con bé từ lúc nhỏ đã trở nên ngờ nghệch. Trường Sinh là do ông ta dùng đất sét nặn thành và dùng thất khiếu của con gái mình tạo nên. Ông ta cầm tượng đất sét của Trường Sinh uy hiếp buộc Tử Thất phải đến ngăn cản A Hương. Ý đồ của ông ta chính là đoạn lấy sổ âm để gạch tên và Trường Sinh vĩnh viễn. Vô số các trưởng môn của các môn phái cũng hội tụ đến giúp lấy sổ sinh tử để cùng được Trường Sinh. Tam Thất bị đâm nhiều nhát kiếm, A Hương thất thế bị kiếm gỗ đâm trúng và tan biến. Lần lượt từng người bạn tan biến, Tam Thất thì như con cá nằm trên thớt, Trường Sinh phi nhanh đến cứu, đau lòng khôn xiết vì người mình thương vì mình mà ra nông nổi như thế này. Trường Sinh quyết định trả lại thất khiếu cuối cùng cho Tam Thất. Tam Thất tỉnh dậy hóa thành một bé na khổng lồ bay đến nuốt chửng người cha vô tâm và đem quyền âm trở về. Trường Sinh bị bắt lại và phải lưu đày địa ngục vĩnh viễn. Tam Thất cuốn lấy cậu bay lên, giúp cậu trở về nhân gian rồi cô dùng mạng của mình để đổi lấy tính mạng của Trường Sinh, dùng 5 thất khiếu cho Trường Sinh chỉ giữ lại cho mình một thất khiếu. Tam Thất tan biến, âm phủ cũng chẳng còn Mạnh bà nữa, Mạnh bà trang sơ sát, tiêu điều, Trường Sinh tìm về. Tiếp tục chờ đợi Tam Thất quay trở về, Hoa Bỉ Ngạn do chính tay Trường Sinh trồng bao năm cũng đã ra hoa nở rộ, đỏ rực. Tam Thất quay trở về.
Cả hai người mãi mãi ở bên nhau không chia lìa, chỉ có tình là bất diện, trường sinh mãi mãi, những người yêu nhau cuối cùng sẽ đến được với nhau. Nhớ đón xem và theo dõi những video tiếp theo của Go nhé. Bye bye.